Bài thơ Đi đường, tức Tẩu lộ của Hồ Chí Minh. Phiên âm: Tẩu lộ tải chi tẩu lộ nan, trùng san chi ngoại hụ trùng san. Trùng san đăng đáng cao phong hậu, vạn lý dư đồ cố miệng gian. Dịch thơ bản dịch của Nam Chân: Đi đường mới biết gian lao, núi cao rồi lại núi cao chập trùng. Núi cao lên đến tận cùng, thu vào tầm mắt muôn trùng nước non.